Tuyệt vời! Nhân dịp năm mới, Hà Thanh xin giới thiệu đến bạn 10 món ăn đêm giao thừa đón năm mới tại Việt Nam. Năm mới không chỉ là khoảnh khắc chuyển giao của thời gian, mà còn là dịp để các nền văn hóa trên toàn thế giới tôn vinh những giá trị truyền thống qua bàn tiệc ẩm thực phong phú. Mỗi món ăn xuất hiện vào ngày đầu năm đều mang trong mình một sứ mệnh thiêng liêng, là lời cầu chúc cho sức khỏe, sự thịnh vượng và những khởi đầu thuận lợi. Dưới đây là danh sách 10 món ăn biểu tượng, đại diện cho tinh hoa văn hóa của Việt Nam trong dịp đầu năm. Món thứ nhất là bánh chưng, miền Bắc, và bánh tét, miền Nam. Biểu tượng của đất tròn trời vuông, thể hiện sự biết ơn nguồn cội và sự hòa quyện của vạn vật. 1 kg gạo nếp cái hoa vàng, 500 g đậu xanh không vỏ, 500 g thịt ba chỉ loại ngon. 1 bó lá dong hoặc lá chuối, lạc tre, muối, tiêu đen xay. Ngâm gạo nếp và đậu xanh qua đêm cho nở mềm, vớt ra để ráo nước rồi xóc với chút muối. Đậu xanh đồ chín, giã nhuyễn rồi nắm thành từng viên tròn. Thịt ba chỉ rửa sạch, thái miếng to bản, dày, ướp với tiêu xay và chút muối cho thấm. Xếp lá dong, cho bánh chưng, hoặc lá chuối, cho bánh tét, rồi cho gạo, đậu xanh, thịt vào giữa, gói lại thật chặt và buộc lạc tre chắc chắn. Đặt bánh vào nồi lớn, lót cuốn lá dưới đáy, đổ ngập nước và luộc liên tục trong 10-12 tiếng. Bóc lớp vỏ lá, dùng dây lạc cắt bánh thành từng miếng đều nhau để giữ được hình dáng đẹp. Thưởng thức cùng dưa hành hoặc giò lụa để cảm nhận vị dẻo bùi, béo ngậy. Cần châm nước sôi thường xuyên để nồi không bị cạn và giữ lửa cháy đều suốt quá trình luộc. Món thứ hai là thịt kho tàu, thịt kho hột vịt, món ăn mang ý nghĩa gia đình sum vầy. Sự hài hòa với hình ảnh miếng thịt vuông và quả trứng tròn. 1 kg thịt ba chỉ hoặc thịt chân giò, 10 quả trứng vịt, 1 lít nước dừa tươi, hành tím, tỏi, ớt, nước mắm, đường, nước màu, tiêu. Thịt heo rửa sạch bằng nước muối, cắt khối vuông lớn khoảng 5 cm. Trứng vịt luộc chín, bóc vỏ. Thịt đen ướp với hành tỏi băm, nước mắm, đường, nước màu và tiêu trong ít nhất 30 phút. Cho thịt vào nồi áp chảo cho săn lại, sau đó đổ nước dừa tươi vào đun sôi, hớt bọt cho nước trong. Hạ lửa nhỏ, cho trứng vịt vào kho chung cho đến khi thịt mềm rục. Nước kho rút lại màu vàng cánh gián đậm đà. Múc thịt và trứng ra đĩa sâu lòng hoặc bát lớn, rưới nước kho lên trên. Ăn kèm cơm trắng nóng hổi và dưa cải chua hoặc củ kiệu. Không nên kho trứng quá lâu từ đầu để tránh trứng bị chai, dai và mất độ béo. Món thứ ba là canh khổ qua nhồi thịt, món ăn mang thông điệp ý nghĩa rằng mọi khổ đau của năm cũ sẽ qua đi để đón nhận niềm vui. 5 quả khổ qua, mướp đắng, 300 g thịt heo xay, 50 g mộc nhĩ, nấm mèo, hành lá, ngò rí, nước mắm, tiêu, muối, hạt nêm. Khổ qua rửa sạch, cắt đôi hoặc để nguyên quả, dùng muỗng lấy sạch ruột bên trong. Mộc nhĩ ngâm nở, băm nhỏ rồi trộn đều với thịt xay, hành lá băm và các gia vị. Nhồi hỗn hợp thịt vào trong ruột quả khổ qua cho thật đầy và chặt tay. Đun sôi nồi nước dùng, có thể dùng nước hầm xương. Thả khổ qua vào nấu ở lửa vừa cho đến khi lớp vỏ chín mềm nhưng vẫn giữ được màu xanh tươi. Múc khổ qua ra bát, rắc thêm tiêu, hành lá, ngò rí và thưởng thức khi còn nóng. Ăn cùng nước mắm nguyên chất có vài lát ớt để tăng hương vị. Có thể chần sơ khổ qua nước sôi trước khi nhồi để giảm bớt vị đắng đặc trưng. Món thứ tư là xôi gấc màu đỏ tự nhiên của quả gấc, tượng trưng cho may mắn, tài lộc và hạnh phúc viên mãn. 1 kg gạo nếp ngon, 1 quả gấc chín đỏ, 20 ml rượu trắng, đường, muối, dầu ăn hoặc nước cốt dừa. Gạo nếp ngâm qua đêm, khoảng 6-8 tiếng, vo sạch rồi để ráo. Bổ đôi quả gấc, lấy phần thịt đỏ trộn với rượu trắng. Bóp kỹ để tách hạt, rồi trộn đều vào gạo nếp, cho đến khi gạo có màu đỏ tươi đều màu. Cho gạo vào xửng hấp, đồ sôi, trong khoảng 30-40 phút. Khi sôi chín mềm, cho đường và chút dầu ăn vào trộn đều. Hấp thêm 5 phút. Cho đường tan và thấm đều vào hạt nếp. Ép sôi vào khuôn hình hoa văn hoặc chữ Y Thọ, Hỷ hay để bày lên đĩa cho trang trọng. Dùng nóng hoặc nguội đều ngon. Hạt nếp dẻo và có mùi thơm đặc trưng của gấc.
Rượu trắng là bí quyết quan trọng để màu đất lên đỏ rực rỡ và không bị sẫm màu sau khi hấp. Chào các bạn, nhân dịp năm mới, hôm nay Hà Thanh tiếp tục giới thiệu đến bạn 3 món ăn trong top 10 món ăn đón năm mới tại Việt Nam. Món thứ 5 là nem rán, miền Bắc, hoặc chả giò, miền Nam. Những cuốn nem vàng óng như những thỏi vàng mang lại sự giàu sang, sung túc. 500g thịt heo xay, 100g tôm tươi băm, miếng, mộc nhĩ, cà rốt, hành tây, trứng gà, bánh đa nem, bánh tráng, tiêu, muối, hạt nêm, miếng và mộc nhĩ ngâm nở, thái nhỏ, cà rốt và hành tây thái sợi hoặc băm nhỏ. Trộn tất cả nguyên liệu vào tô lớn cùng trứng gà và gia vị cho quyện đều. Trải bánh đa nem ra, cho nhân vào giữa rồi cuốn tròn lại một cách khéo léo. Đun nóng dầu, cho nem vào khi ngập dầu ở lửa vừa cho đến khi lớp vỏ vàng đều và giòn rụm. Xếp nem ra đĩa có lót giấy thấm dầu, trang trí cùng rau xà lách và ngò rí. Chấm nước mắm chua ngọt, ăn kèm bún tươi và rau sống. Không nên cuốn quá chặt tay vì khi chiên nhân miếng nở ra sẽ làm rách lớp vỏ bên ngoài. Món thứ 6 là gà luộc lá chanh, món ăn khởi đầu cho mọi lễ nghi, đại diện cho sự thuần khiết, sức khỏe và may mắn. Một con gà ta, khoảng 1,5 kg đến 2 kg. Gừng, hành tím, nghệ tươi, lá chanh, muối, bột canh. Gà làm sạch, cắt muối để khử mùi. Cho gà vào nồi nước lạnh ngay từ đầu cùng gừng và hành tím đập dập để thịt thơm. Đun sôi nước rồi hạ lửa nhỏ, để sôi lăn tăn khoảng 20 phút. Tắt bếp và đậy kín vung, ngâm gà thêm 15 phút cho chín đều vào tận xương. Vớt gà ra thả ngay vào bát nước đá lạnh để da gà giòn, sau đó để ráo và sát chút nước cốt nghệ cho da vàng bóng. Chặt gà thành những miếng đều nhau, xếp vào đĩa sao cho phần da vàng quay lên trên, rắc lá chanh thái chỉ mỏng lên mặt. Chấm cùng muối tiêu chanh hoặc muối hầm lá chanh. Phải luộc gà từ nước lạnh để da không bị co rút đột ngột gây nứt. Món thứ 7 là giò lụa, chả lụa, tượng trưng cho sự trơn tru, trong ấm ngoài êm cho các mối quan hệ gia đình. 1 kg thịt heo nạc đùi, vừa mổ xong còn nóng, 50g mỡ heo, lá chuối tươi. Nước mắm ngon, bột năng, bột nở, tiêu trắng, nước đá lạnh. Thịt và mỡ thái nhỏ, cho vào ngăn đông tủ lạnh khoảng 30 phút cho hơi giam đá. Đem xay nhuyễn thịt với nước mắm, tiêu và gia vị. Trong quá trình xay, cho thêm từng chút nước đá lạnh vào để giữ nhiệt độ luôn thấp. Khi bột thịt chuyển sang màu hồng nhạt, mịn và dẻo dính, giò sống thì dừng lại. Trải lá chuối, cho giò sống vào giữa, cuộn chặt tay thành hình trụ rồi buộc lạc chắc chắn. Hấp giò trong khoảng 45 đến 50 phút rồi để nguội tự nhiên. Cắt giò thành từng thanh dày, sau đó chia làm 6 hoặc 8 miếng hình tam giác đều nhau trên đĩa. Thưởng thức cùng bánh chưng hoặc xôi đất. Yếu tố quyết định là thịt phải cực kỳ tươi và luôn giữ độ lạnh khi xay để giò không bị bở. Chào các bạn, nhân dịp năm mới, hôm nay Hà Thanh tiếp tục giới thiệu đến bạn 3 món ăn trong top 10 món ăn đón năm mới tại Việt Nam. Món thứ 8 là dưa hành và củ kiệu muối. Món ăn cân bằng vị giác và hỗ trợ tiêu hóa, mang hương vị đặc trưng của mùa xuân. Món này ăn kèm với thịt kho tàu hoặc bánh chưng. Món thứ 9 là mâm ngũ quả. Sự hội tụ của 5 loại trái cây biểu trưng cho ngũ hành và những mong cầu về ngũ phúc. 5 loại quả: miền Bắc, chuối, bưởi, hồng, quất, lê; miền Nam, mãng cầu, sung, dừa, đu đủ, xoài. Đặt mâm quả ở vị trí trang trọng nhất trên bàn thờ tổ tiên. Thưởng thức sau khi đã hoàn tất các lễ cúng mùng 1 hoặc mùng 3 Tết. Món thứ 10 là chè trôi nước, món tráng miệng mang ước nguyện mọi sự trong năm mới sẽ luôn trôi chảy, hanh thông. Thưởng thức nóng để cảm nhận độ dẻo của bột và vị ấm của gừng. Những món ăn Việt Nam này không chỉ nuôi dưỡng thể chất mà còn là sợi dây kết nối tâm hồn mỗi người với nguồn cội. Nhân dịp năm mới sắp đến, Hà Thanh xin gửi lời chúc đến bạn và gia đình một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, thủy sự như mơ. Chúc cho gian bếp nhà bạn luôn rộn ràng tiếng cười và ấm áp hương vị của những món ăn truyền thống.